chào mừng các bạn đã quay lại kênh của mình. Ở các video trước thì các bạn cũng đã xem Cương hướng dẫn làm sao để mà phi lê nguyên con cá hồi rồi đúng không? Sau khi mà mình phi lê nguyên con cá hồi thông thường thì cá hồi nó sẽ có những cái phần thừa ra. Khi mà mình phi lê, mình lấy những cái phần thịt phi lê để mình làm sashimi, mình làm sushi hoặc là mình áp chảo. Thì sau khi mà phi nguyên con cá hồi ra thì mình sẽ có được những phần thừa như vậy. Và cân nặng của những phần thừa này nó không ít mấy bạn. Đó, thì để mà tận dụng nguyên vật liệu của mình, những cái phần thừa thải không dùng đến này mình làm món gì, thì ngày hôm nay Cương sẽ xin chia sẻ các bạn là sử dụng những phần thừa này như thế nào để hợp lý, để mà tận dụng hết cái nguyên vật liệu của mình. Trước đây thì Cương có làm ở những cái nhà hàng buffet, thì những nhà hàng buffet đó một ngày phi lê khoảng từ 6 cho tới 10 con cá hồi, là họ bỏ đi những phần này rất là nhiều mà Cương cảm thấy rất là tiếc. Thì qua video này hy vọng là một số bạn làm ở những cái nhà hàng buffet thấy được video của Cương thì có thể tận dụng lại những cái nguyên vật liệu này đó để làm nên những món ăn ngon và tạo nên lợi nhuận cho nhà hàng của các bạn ha. Và bây giờ chúng ta sẽ thử xem là những cái phần thừa của cá hồi này mình có thể tận dụng để làm những món gì nha. Ok, bước vào bếp của Cương. Rồi, trong những cái phần thừa của cá hồi nè, cái mà các bạn dễ dàng nhận biết trước là phần xương cá hồi nè ha. Phần xương cá hồi này thì một số bạn lấy làm fish stock, nhưng mà theo Cương thì xương cá hồi làm fish stock cái nước của nó không có được ngon và nó hơi bị đục. Thì hôm nay Cương sẽ chỉ với các bạn là cái phần này mình sẽ làm được cái gì ha. Tiếp theo là mình sẽ nhìn thấy được là hai phần lườn. Thật ra phần này nó rất là béo, nó vẫn còn dính rất là nhiều thịt ở đây ha. Phần cá hồi. Rồi đây là những cái phần mà khi mà mình phi lê ra đó, nó còn dính lại. Đó, bắt buộc mình phải phi lê tại vì phần này là phần dính xương nè. Tuy nhiên mình vẫn có thể tận dụng được cái phần này luôn ha. Rồi, ngay cả phần này luôn mình cũng có thể tận dụng được hết. Trước hết thì Cương sẽ làm theo từng phần đi ha. Cương sẽ xử lý cái phần xương này. Có những chỗ mà mình cắt sâu nó dính chút xương thì nó sẽ rỉ máu, và mình sẽ dùng khăn này nè, mình lau sạch máu nha. Các bạn sẽ dùng cái muỗng inox ha, và các bạn sẽ cạo lấy phần thịt này. Các bạn cạo theo xuôi chiều của xương cạo sát vào xương ha. Đó, một con cá hồi thì nếu như mà các bạn không làm những cái mà Cương nói như vậy thì các bạn đã bỏ phí rất là nhiều thịt. Các bạn có thể thấy, mà 1 ký mấy bạn mua cũng đâu có rẻ đâu, 1 ký phi lê cũng đã 400 mấy rồi. Nếu như mà nhà hàng các bạn một ngày tiêu thụ rất là nhiều cá hồi thì mỗi con các bạn sẽ bỏ phí rất là nhiều thịt ha. Sau khi cạo ra thì miếng xương cá hồi này nè, mình có thể bỏ đi. Tiếp theo mình làm điều tương tự đối với cái phần xương mà mình đã lóc ra mà nó vẫn còn dính thịt. Đó, các bạn có thể cạo ra như thế này. Nhiều axit amin đó mấy bạn, rất là tốt cho hệ tiêu hóa của mấy bạn. Ở đâu mà còn có thịt đó là mình dùng cái muỗng inox này mình cạo ra hết ha. Rồi bây giờ mình sẽ xem thử là mình đã lấy được bao nhiêu gram thịt cá hồi mà thông thường mình sẽ phải vứt đi ha. Đó, gần 250 gram thịt cá hồi. Đồng nghĩa với việc là nếu như mà các bạn không tận dụng những cái phút này thì các bạn đã lãng phí khoảng 100.000 Việt Nam đồng. Và đối với những cái nhà hàng buffet mà mỗi ngày người ta phi lê khoảng 10 con cá hồi thì người ta đã lãng phí đi gần 1 triệu đồng một ngày. Nó đâu phải là con số nhỏ. Một tháng như vậy là 30 triệu. Một năm như vậy là 365 triệu các bạn. Kinh khủng luôn á. Nếu như mà các bạn không tận dụng những cái phần thịt dư này ra thì các bạn đã quăng rất là nhiều tiền ra cửa sổ ha.
đối với lại 250g cá hồi này thì ngày hôm nay Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm chà bông cá hồi ha. Đối với lại cái thịt tươi như thế này nè thì các bạn cũng có thể sử dụng là các bạn cho vào trong những cái sauce như mayonnaise, chili sauce và mayonnaise, các bạn pha tỷ lệ 1:1, các bạn trộn chung với lại thịt cá hồi sống này nè với một ít dầu mè và hành lá, thì các bạn có thể sử dụng cái phần này vào trong sushi và hoặc là gunkan hoặc là trong maki cũng được luôn ha. Nhưng hôm nay Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm chà bông cá hồi mà các bạn có thể cho những đứa trẻ xung quanh các bạn hoặc là những đứa con của bạn ăn dặm, rất là tốt cho sức khỏe của nó ha. Hoặc là các bạn có thể sử dụng cho bản thân cũng được, các bạn có thể dùng chung với cháo, rất là bắt cơm và cháo ha. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu mình tiến hành mình làm chà bông cá hồi ha. Đối với lại 250g thịt cá hồi này nè thì các bạn chuẩn bị giùm Cương 60g gừng nha, 5g hondashi. Cương múc quen rồi thì Cương biết như đây là 5g ha, các bạn nên cân đong đo đếm cẩn thận. Và 5ml nước mắm. Trước hết thì cái phần gừng này nè mình sẽ bào vỏ ra, phần gừng mình sẽ mài lấy nước. Ok, sau khi mài xong thì các bạn sẽ dùng một cái miếng vải giống như nè ha, lên trên, rồi các bạn cho hết cái phần mà mình đã mài nè lên trên và các bạn vắt lấy nước ha, vắt lấy nước để cho vào trong cái tô cá hồi của mình á, vắt lấy hết nước. Sau đó các bạn sẽ dùng cái muỗng, các bạn trộn đều hỗn hợp cá hồi và nước gừng của các bạn lên. Rồi tiếp theo là mình sẽ mang cái phần cá hồi này đem đi hấp. Mình sẽ hấp cá này trong vòng 5 phút ha. Nó vừa chín tới vậy thôi ha. Bạn trộn sơ lại là nó sẽ chín đều hết. Đó, các bạn thấy không? Đồng thời mình cũng sẽ dùng cái muỗng này nè, mình đánh cho nó rụng ra luôn. Nếu các bạn kỹ thì các bạn có thể cho vào trong máy xay sinh tố, các bạn xay cho nó nhuyễn ra luôn ha. Đảo nó vài lần thì các bạn có thể thấy là cá nó đã vừa chín tới và nó chín đều hết luôn các bạn. Thấy không? Và cái mùi hương rất là thơm ha, bởi vì cá của mình đó là cá tươi trong ngày nữa đó, và mình còn có ướp chung với lại gừng nữa thì cái mùi hương nó rất là thơm luôn các bạn. Một nửa nhỏ thịt nhỏ ha, sau đó các bạn sẽ cho hết phần cá hồi vào trong cái chảo này. Lưu ý là mình mở lửa nhỏ thôi các bạn không muốn là cháy cái phần cá. Công đoạn tiếp theo là các bạn sẽ cho 5ml nước mắm nè, 5g hondashi. Mình dùng một cái muỗng silicon trộn đều lên ha. Chúng ta sẽ rang cho tới khi thịt cá hồi của mình nó khô luôn ha. Cái quan trọng đó là cái cá hồi của mình phải tươi. Nếu như mà cá hồi các bạn không tươi đó, thì các bạn phải khử mùi nó. Thì có một cách để mà khử mùi cá hồi đó là các bạn ngâm vào trong sữa tươi. Nhưng mà tại sao phải làm như vậy? Mình cứ mua cá hồi tươi đi, đúng không? Chứ mình mua cá hồi không có tươi về nó có mùi, các bạn phải tốn thêm cái tiền để mà các bạn mua thêm cái sữa tươi đó. Và quan trọng là cái phần gừng á, một số người á người ta không biết, người ta hấp lên chung với gừng để sắc lát xong rồi bỏ lên miếng cá xong rồi để đi hấp, vậy nó không có tác dụng nhiều. Đó, các bạn cứ làm giống như Cương rồi các bạn mài nó ra, sau đó bạn dắt lấy nước là chắc chắn là cái miếng cá hồi các bạn có thể được khử mùi tuyệt đối ha. Rồi nó khô như thế này là ok nè ha mấy bạn ha. Thịt cá hồi bị vụn ha, phần vụn này là mình đã tận dụng được làm bao nhiêu gram chà bông cá hồi ha, hay còn gọi là ruốc cá hồi.
số người mà uống cá hồi. 150g chà bông cá hồi. Rồi, sẽ ăn thử ha. Rất là ngon và bảo đảm là sẽ rất là hợp với lại cháo luôn á. Ở trong đây á, là có nước mắm và Hondashi. Thì nước mắm và Hondashi á, nó sẽ cung cấp vị umami cho món ăn của mình, nó tròn vị hơn ha. Món này rất là dễ làm, các bạn có thể làm tại nhà. Thời gian cũng rất là nhanh, khoảng 20 tới 30 phút thôi. Tuy nhiên các bạn lại có thể tận dụng lại được những cái phần mà trước đây á, các bạn thông thường các bạn bỏ đi ha, để mà làm nên cái món ăn nó có giá trị. Cái món này á, thường ở trên Shopee người ta bán khoảng 90.000 cho 100g đó, thì các bạn đã tự tiết kiệm cho mình rồi đúng không? Ngoài ra thì cái món ăn này nó cực kỳ tốt cho sức khỏe, tại vì á, cá hồi nó có omega 3, vitamin D. Vitamin D á, theo Cương được biết á, là nó sẽ làm tăng sức đề kháng của các bạn, để mà khi mà lỡ như có bị mà dính cái dịch Covid này á, thì các bạn cũng có thể mà hồi phục lại nhanh hơn và tránh cái trường hợp mà các bạn có thể bị bệnh nặng ha. Thường là những người mà bị nặng á, là người ta cái kháng thể người ta nó không có được tốt đó. Khi mà các bạn có được kháng thể tốt thì các bạn có thể phòng ngừa được cái bệnh này tốt hơn. Ok ha, chúc các bạn thành công, tại vì món này cực kỳ đơn giản lại tốt cho sức khỏe và có thể tiết kiệm được cái nguyên vật liệu của mình luôn ha. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo, và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.